Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 20, trong lúc mọi người đang quét dọn quán trọ, ở phía xa, tên thất thiếu gia của Lý Gia lại đột nhiên xuất hiện. Sau đó, thanh âm của hắn đã liềm vọng vào trong. Thấy thế, Khương lão bá giật mình, còn tên thất thiếu gia kia, thân hình hắn ta đột nhiên khẽ động. Chỉ nhẹ nhàng bay lên, hắn ta đã rời lưng ngựa và xuống mặt đất, mang theo dáng vẻ khoan thai, hắn ta liền bước vào bên trong. Vừa vào, hắn ta đã liền nhắc đến cha mẹ đã khuất của Đình Đình. Bởi vậy, sau khi nghe những lời từ miệng tên kia, Đình Đình đã khóc nấc. Thì ra, việc cha mẹ cô bé qua đời có liên quan tới tên kia. Không những vậy, hắn ta còn muốn bắt Đình Đình đi. Nghe tới đây, Khương lão bá vô cùng tức giận, thân hình già nua chợt run lên. Tuy nhiên, ông cũng không thể làm gì. Thế nhưng, tên thất thiếu gia kia lại rất hống hách. Trên tay hắn ta, một đòn đã liềm vung về phía trước. Thấy vậy, Diệp Phàm đã liền đi tới trước và chắn lấy. Trong khoảnh khắc kinh khí đập vào người, Diệp Phàm đã bị dư chấn kia chấm bay ngược lại, trên miệng cũng liền thổ huyết. Chứng kiến Diệp Phàm trọng thương, tên kia mở một nụ cười gian ác, sau đó nói với Khương lão bá, 3 ngày nữa hắn ta sẽ lại tới dẫn Đình Đình đi. Dứt lời, hắn ta liền trở ra bên ngoài, sau đó lên lưng ngựa rời đi. Còn Khương lão bá nhanh chóng đỡ Diệp Phàm đứng dậy, ông cũng liền hỏi han anh ấy. Đáp lại, Diệp Phàm cười nhẹ nói với ông, chuyện này không vấn đề gì, đây chỉ là do anh ấy cố tình mà thôi, không có việc gì cần phải lo lắng. Sau đó, nói vài lời để ông lão yên tâm, Diệp Phàm cũng liền tiến vào bên trong thâm sơn tìm một nơi yên tĩnh để tu luyện. Ở trên một mỏm đá, Diệp Phàm lặng yên suy nghĩ. Cuối cùng, lấy ra hạt bồ đề tỏa ra một luồng ánh sáng kỳ ảo, Diệp Phàm lại bắt đầu tu luyện. Nhất thời, bên trong khổ hải của Diệp Phàm đã liền phát sinh biến hóa, nương theo đó, những luồng ánh sáng chồng chéo đã liền lóe lên. Bất chợt, khi đi sâu vào bên trong khổ hải, một đạo ánh sáng đã liền lao ra và đập thẳng vào miếng đồng, làm nơi đây chấn động kịch liệt. Chưa hết, sau khi va chạm, luồng ánh sáng kia đã lại bay đi không một dấu vết. Cảm nhận những sự thay đổi này, Diệp Phàm vô cùng kinh ngạc. Mở ra hai mắt, Diệp Phàm cũng dần thu lại luồng ánh sáng bao quanh thân thể của mình. Suy nghĩ một hồi, anh ấy liền rời đi. Xuất hiện ở Lý Gia, Diệp Phàm chăm chú quan sát hành động của đám người kia, dường như bọn họ đang di chuyển đi đâu đó. Bám sát theo đoàn người di chuyển, Diệp Phàm vẫn lặng yên quan sát. Khi sắc trời dần sáng, anh ấy mới bắt đầu hành động. Phóng người về phía trước, Diệp Phàm liền đấm mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát, đám người kia liền bị hất văng ra xa. Thế vậy, tên thất thiếu gia của Lý Gia kinh ngạc. Hắn phát hiện ra đây chính là tên tiểu tử lúc trước đã gặp ở quán trọ. Mang theo cơn tức giận, trên tay hắn ta, 2 cây ngân mâu đã liền phóng ra, đánh thẳng về phía Diệp Phàm ở phía trước. Kim quang lóe lên, Diệp Phàm liền điều khiển kim thư chém vào ngân mâu dài nửa thước bị chém thành 2 đoạn, rơi xuống mặt đất. Trong màn đêm, kim thư giống như thiểm điện, xuyên thấu không gian đen tối, nhanh chóng bay tới cùng những cây ngân mâu của đối thủ va chạm. Có thể nói, chiến đấu giữa Diệp Phàm cùng tên thất thiếu gia kia là hết sức quyết liệt. Giữa không trung, từng tia điện lóe sáng làm nơi đây như sáng bừng. Tới cuối cùng, điều khiển tờ kim thư, Diệp Phàm liền khiến tên kia suýt nữa bỏ mạng. Tuy nhiên, thương thế của hắn ta cũng không nhẹ. Nhanh chóng đi tới gần tên kia, Diệp Phàm liền ép hắn ta nói ra sự thật về việc cha mẹ Đình Đình đột nhiên mất tích. Và ngay lập tức, tên kia cũng nói cho Diệp Phàm biết sự thật. Quả nhiên, cha mẹ Đình Đình bị đám tu sĩ của Lý Gia ép phải bỏ mạng. Thở dài một tiếng, Diệp Phàm hiểu, dù là tu sĩ hay người thường, thù hận cùng tình yêu là điều mà ai cũng có. Suy nghĩ một hồi, Diệp Phàm liền đá văng tên thất thiếu gia kia ra xa. Sau đó, anh ấy đột nhiên lấy ra từ trong người hắn ta một hộp ngọc. Cẩn thận quan sát, Diệp Phàm phát hiện đây chính là nguyên có thể giúp khổ hải được gia tăng, có được nó, việc tu luyện sẽ được gia tăng mạnh. Cuối cùng, lấy được đồ tốt và biết được tin tức của cha mẹ Đình Đình, Diệp Phàm cũng liền cho tên kia một con đường để hắn tự sát. Thời gian qua đi, trở lại quán trọ, Diệp Phàm đã liền mang hết tất cả mọi chuyện mà mình biết kể cho Khương lão bá nghe. Bởi vậy nghe xong, vị lão nhân gia thân hình chợt run lên. Thấy vậy, Diệp Phàm đã liền đi tới đỡ lấy ông và an ủi. Tuy nhiên, trong lúc đó, ở tại bên ngoài lại đột nhiên xuất hiện một vài bóng người đang cưỡi trên đỉnh một con tọa kỵ. Ở vị trí trung tâm, một nữ tử với bộ dáng xinh đẹp cưỡi trên một con tọa kỵ cũng dần đi xuống phía dưới, hướng về thị trấn nhỏ. Thế vậy, Diệp Phàm nhíu mày. Đến đây thì hết tập 21 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.